Hương, Thạch Long Quyền Pháp, Thập Tân, Thanh Long Bái Tổ. Khởi quyền. Bạch Hổ Tấn Tôn, Đảo Sơn Cước Hữu, Tử Tiên Quốc Quyền, Bại Mã Phiên Thân, Sâu Long Tiểu Thần, Kim Tiêu Tam Thiên, Kim Giang Thảo Điện, Hoành Thân Tấn Hữu, Sa Hành Tấn Biên, Diệt Long Thư Hiển, Đao Tiền Hậu Cháo, Vịt Long Hậu Cước, Lưu Bước Kim Kê, Độc Long Hữu Biển, Thôi Sơn Lọc Tiền, Hoành Thân Tân Tả, Sò Bồ Lão Mày, Sâu Long Nhập Hải, Hoành Thân Phi Cước, Hịch Nước Lưu Vân, Thu Tấn Đao Tiền, Hối Về Sát Thủ, Bạch Hạc Định Trang, Mệnh Long Quá Giang, Khai Đao Lên Trời, Hoành Thân Phi Cước, Hoành Chân Phục Võ, Dòng Vàng Vật Sơn, Thần Long Bái Nhị, Hiển Sĩ Môn Kỷ, Đại Bàng Túc Thánh, Đức Thánh Tấn Lùi, Phượng Dực Trên Đùi, Phương Đào Phái Kích, Độc Thủ Kỳ Thiên, Sông Kỳ Tấn Biển, Bạch Xoa Tỏ Việt, Hồ Điệp Tĩ Long, Khắc Khổ Chủ Thân, Thân Xa Xuất Trận, Tấn Cắt Lìa Cảnh, Hoành Thân Lưỡng Thủ, Lui Về Đạo Tấn Sang Ngang, Vút Lên Sau Cước Chính Tào Ý Nữ, Thần Sư Chụp Xuống Mãnh Cư, Rút Về Lập Bộ, Như Tiền Bái Sư. Thôi, nghiêm!